Em là Vi, là sinh viên của trường Đại học Ngoại ngữ Tinh học Thành phố Hồ Chí Minh. Chị có thể giới thiệu đôi nét về bản thân chị được không ạ? Chị chào em, chị tên là Phương Ngân, hiện tại chị đang là quản lý tại cụm rạp BHD Sao Viên Cơ Quang Trung. Dạ. Thì hôm nay thì bên em sẽ có một vài câu hỏi để muốn hỏi chị về cái môn học của tụi em là môn leadership. Thì chị có thể dành một ít thời gian để chia sẻ với em về kinh nghiệm của chị khi làm việc ở đây được không ạ? Mời em đặt câu hỏi cho chị. Dạ, câu hỏi đầu tiên em muốn hỏi chị là đối với vị trí lãnh đạo hiện giờ của mình thì theo chị yếu tố nào là quan trọng nhất? Ví dụ như là yếu tố thành thạo công nghệ hoặc là yếu tố khả năng làm việc liên người với người. Theo chị thì hiện tại ờ, là một quản lý thì mình cần kết hợp những cái việc đó với nhau luôn. Ví dụ như về yếu tố thành thạo công nghệ, thật ra là đang là quản lý cái này sẽ về nhân sự nhiều hơn, nhưng mà yếu tố thành thạo công nghệ thì nó sẽ giúp hỗ trợ về các việc làm các bản báo cáo, về các phần Excel, hoặc là những cái công thức để làm cho hỗ trợ cho công việc về tính toán, giống như kiểu của cashier, của thu ngân, thì nó sẽ thuận lợi dễ dàng hơn, tiết kiệm thời gian cho mình công việc hơn. Còn về cái yếu tố khả năng làm việc giữa người với người thì hiện tại mình đang quản lý tại rạp chiếu phim, đó là nghiêng về ngành dịch vụ, thì cái việc này rất là quan trọng. Ờ, Tiếp xúc, cái việc là giữa người với người ở đây có thể là sẽ tiếp xúc giữa mình và khách hàng, tiếp xúc giữa mình và nhân viên, tiếp xúc giữa mình và quản lý của mình, nên cái việc đó thật sự rất rất quan trọng, cái đó rất là quan trọng. Còn về là suy nghĩ áp dụng lý tưởng thì làm về dịch vụ hay là bất cứ công việc nào thì nó cũng cần một cái sự sáng tạo để giúp cho công việc để giúp cho công việc nó sẽ phát triển hơn. Ờm, thì hiện tại thì chị thấy là cả ba những yếu tố đó đều rất cần cho một người quản lý. Dạ, cảm ơn câu trả lời của chị. Câu tiếp theo muốn hỏi chị là sự khác nhau về tính cách giữa nhân viên có ảnh hưởng đến sự lãnh đạo của mình hay không? Ờ, Về câu hỏi này thì um, hiện tại mình đang quản lý một cái chị đang quản lý một cái gọi là một cái tập thể, thì mỗi người thì nó sẽ có một tính cách khác nhau. Ví dụ thì công việc này thì tại vì đa phần sẽ là các bạn nhân viên của là còn hiện tại là đang là sinh viên, đi làm sẽ là part time, thì sẽ có chia ra hai cái yếu tố để đánh giá. Sẽ có bạn sẽ đi làm vì là kiếm tiền, vì để trang trải cuộc sống, để trang trải việc học. Có những bạn thì có điều kiện kinh tế khá hơn thì bạn đi làm để trải nghiệm, để uh, uh, gọi là có thể nói nôm na, có nghĩa là kiểu để không có bỏ phí thời gian của mình đó. Thì mình sẽ có những đánh giá khác nhau, giống như bạn đi làm về kiếm tiền thì thường những các bạn đó thì sẽ làm việc chăm chỉ hơn, tích cực hơn, thể hiện bản thân nhiều hơn, thì mình sẽ có cái nhìn đánh giá bạn đó khác hơn. Còn những bạn mà đi làm về để trải nghiệm á, thì các bạn đó thì nó sẽ có một cái nhìn về công việc khác hơn, các bạn đó sẽ đi làm theo kiểu thoáng hơn. Nói nên là các bạn không có quan trọng quá cái việc công việc của mình, thì mình sẽ có một cái hướng lãnh đạo khác hơn. Câu tiếp theo em muốn hỏi chị là theo chị tính cách đặc trưng của chị trong công việc là gì? Theo chị nghĩ thì tới hiện tại thì chị làm việc thì chị cảm thấy là mình khá thẳng tính, khá nghiêm khắc với lại các nhân viên. Và chị có hài lòng với phong cách lãnh đạo của hiện giờ của chị hay không? Chị cảm thấy là bản thân của mình thì nên thay đổi một chút gì đó. Tại vì chị thấy cái việc mà nghiêm khắc này thì nó sẽ tạo một cái khoảng cách khá lớn giữa chị với nhân viên, thì dẫn tới cái việc mà nhân viên của chị nếu mà có những khó khăn hay là chị muốn chia sẻ thì họ sẽ cảm thấy rất là ngại. Thì chị cảm thấy là mình nên thay đổi để chị có thể dễ dàng lắng nghe, để có thể dễ dàng chia sẻ với nhân viên của mình hơn, để giúp cho công việc của họ, hoặc cùng song song đó là công việc của mình có thể tốt hơn. Dạ. Theo là trên cương vị là một người quản lý, nếu có những xung đột giữa các nhân viên trong nội bộ thì chị là người Ờ, nếu mà có xung đột trong nhân viên nội bộ thì mình nên nói chuyện riêng với từng người, nói chuyện riêng để tìm ra cái vấn đề ở đây. Là mình sẽ tìm vấn đề đó là
vấn đề của cá nhân của những người đó, hay là vấn đề gặp phải trong công việc. Nếu mà về vấn đề cá nhân riêng tư ngoài công việc thì mình nên giải thích cho họ hiểu rõ vấn đề là hiện tại mình đang làm trong một cái tập thể, làm trong cái teamwork, thì mình nên đặt chuyện cá nhân của mình ở phía ngoài công việc. Lúc làm việc thì mình phải mang cái sự chuyên nghiệp của mình vào công việc, thì như vậy thì bản thân mình mới phát triển, teamwork mới phát triển. Còn nếu mà trong trường hợp xung đột, những vấn đề đó xuất phát từ những việc làm trong lúc làm việc, thì mình sẽ tìm hiểu cái vấn đề đó, mình sẽ nói chuyện riêng để tìm hiểu vấn đề là cái xung đột này sẽ xuất phát từ ai, từ việc gì, rồi mình sẽ đưa ra những hướng giải quyết hợp lý. Có thể cho em một vài ví dụ, một điển hình trong công việc của chị mà chị từng gặp phải không? Một ví dụ điển hình mà gần đây nhất thì là hôm đó là ngày khách đông. Các bạn đứng quầy bóc nước thì sẽ chia ra hai bộ phận. Bạn đứng quầy bán chính sẽ là CEO, bạn sẽ có một bạn runner để hỗ trợ những công việc giống như là phiêu đá, nấu bắp để hỗ trợ cho cái việc của CEO, để cho các bạn CEO có thể tập trung đứng bán. Thì hôm đó là ngày khách đông, công việc còn rất là nhiều mà bạn CEO chính đã mở lời nhờ cho runner ở lại để hỗ trợ công việc, kiểu dọn dẹp rồi rửa những cái đồ để phục vụ cho CEO á. Thì bạn runner đã trả lời là mình hết ca rồi, mình đi về. Xong rồi bạn runner bỏ một nước đi về, bỏ lại cho CEO công việc là kiểm hàng, còn rất là nhiều việc chưa làm. Xong rồi sau ngày hôm đó thì khi mà hai bạn có ca làm chung với nhau thì hai bạn cảm thấy rất là khó chịu. Hai bạn làm việc mà kiểu cọc cằn với nhau. Xong rồi mình là quản lý, sau một thời gian thì mình quan sát, mình thấy được việc đó thì mình đã gọi các bạn vào phòng họp để hỏi là hiện tại các bạn đang gặp vấn đề như thế nào. Thì các bạn mới bắt đầu chia sẻ với mình ra là các bạn đang bị như thế này. Thì mình đã có một cái cuộc gặp mặt nói chuyện riêng để giải thích cho các bạn runner cũng như các bạn CEO chính hiểu và giải quyết vấn đề. Đó là mình đã nói với runner là nếu bạn là runner, mặc dù là bạn đã hết ca nhưng mà công việc của bạn còn rất là nhiều. Nếu mà bạn cảm thấy là hôm đó bạn bận, hoặc là sáng hôm sau bạn đi học như thế nào đó, thì bạn có thể báo với ban quản lý để ban quản lý có thể sắp xếp cũng như hỗ trợ, hoặc là có thể điều phối người sẽ để hỗ trợ cho bạn số chính. Còn bạn số chính thì nếu mà trong trường hợp runner bỏ nhà như vậy thì cũng nên báo với ban quản lý một tiếng để ban quản lý có thể lúc đó kịp thời sắp xếp người cũng như là hỗ trợ cho bạn sơ chính để bạn hoàn thành công việc tốt hơn, để không dẫn đến là việc hai bạn sẽ cảm thấy xung đột như vậy trong một khoảng thời gian làm việc với nhau. Của chị thì sẽ có tiếp xúc với rất nhiều khách hàng. Vậy khi có những khách hàng mà có cần những complaint về thái độ dịch vụ của nhân viên của chị thì chị sẽ là người xử lý trường hợp như thế nào? Thì thường làm ở dịch vụ thì mình không thể nào tránh khỏi cái complaint được. Nếu mà có khách complaint thì mình phải bình tĩnh xem cái trường hợp đó là vấn đề đó như thế nào. Việc đầu tiên thì mình nên lắng nghe khách hàng. Cái việc đầu tiên trước là phải lắng nghe khách hàng để khách hàng chia sẻ là khách hàng đang cảm thấy không thoải mái như thế nào, đang cảm thấy gặp phải vấn đề gì về cái dịch vụ bên mình. Sau khi lắng nghe thì chúng ta cũng nên lắng nghe nhân viên của mình, là phải lắng nghe một cái câu chuyện, một vấn đề từ hai phía. Thì nghe nhân viên của mình là chia sẻ là thái độ của nhân viên, cái hành động của nhân viên, hay là cái vấn đề đó nhân viên đã xử lý như thế nào để mình có thể giải quyết cho khách hàng. Nếu mà trong trường hợp là nhân viên của mình là người sai thì mình là một người quản lý thì mình phải có trách nhiệm đứng ra thay cho nhân viên mình gửi lời xin lỗi với khách hàng. Còn nếu trong trường hợp mình đã xem xét, lắng nghe khách hàng, xem xét từ phía nhân viên, đây là khách hàng luôn luôn là người đúng, mình không thể nào mà nói là anh chị mình sai, mình đã sai như thế này. Mình thì chỉ có thể mình sẽ xoa dịu khách hàng xuống. Ví dụ mình sẽ nói là
Dạ, thì bên em sẽ ghi nhận những cái đóng góp cũng như là những cái trải nghiệm, những đóng góp, những chia sẻ về trải nghiệm bên em, thì bên em sẽ cố gắng khắc phục những cái, hoặc là phát phát triển hơn, hoặc là ờ, có thể là xem xét về cái vấn đề anh chị đã chia sẻ để có thể tìm ra những cái hướng giải quyết xử lý tốt hơn cho những cái vấn đề sau này như thế này. Ờ, ví dụ ờ, có một cái gần đây thì chị có giải quyết một trường hợp như thế này là nhân viên của chị, tại vì bên nhân viên của chị sẽ làm việc theo một cái quy trình đã được trên rất là kỹ càng từ ban đầu, từ cái việc về việc nhân viên bán vé là gia đình ở vào cuối tuần muốn xem phim kinh dị, nhưng mà có dẫn theo một bé nhỏ khoảng tầm 13 tuổi. Thì như em biết đó, phim kinh dị thì nó sẽ cấm những người xem dưới 18 tuổi, nhưng mà lúc mà mua vé thì nhân viên bên chị thì đã có confirm với khách hàng là phim này sẽ cấm người xem dưới 18 tuổi. Khách hàng đã đồng ý, là đã xác nhận là sẽ mua vé, nhưng mà lúc mà vô shop vé thì khách hàng lại dẫn như một bé nhỏ dưới 13 tuổi. Khi mà nhân viên chặn lại, khách hàng lại nói là ủa, lúc nãy mua vé họ đâu có ai nói gì đâu. Cái này là anh đi gia đình, không lẽ bây giờ anh bỏ bé ở nhà, không lẽ bây giờ anh đi xem phim mà anh bỏ con, nhốt đóng cửa con ở nhà đó. Khách làm ầm lên, khách cảm thấy là rất khó chịu về cái vấn đề này. Xong rồi chị là ngồi đấy thì chị phải ra để xoa dịu và phải giải thích cho khách hàng hiểu được là cái việc này là cái phim này đang là phim kinh dị, nó sẽ có những hình ảnh cũng như những âm thanh nó sẽ không phù hợp với lứa tuổi của bé. Bé xem thì bé sẽ ảnh hưởng tâm lý sau này, kiểu như là cũng như về cái sự phát triển tâm lý của bé đó, mình sẽ đưa ra những cái hướng giải quyết như vậy. Cuối cùng em muốn hỏi chị là một người leader thì chị làm thế nào để gắn kết với những nhân viên này? Nếu là một người leader thì ở đó tính chất công việc của dịch vụ thì một phần nó cũng sẽ thoải mái, nhưng mà song song đó thì nó cũng có những cái rất là nhiều áp lực. Thì thường thì chị sẽ cho nhân viên của mình tổ chức cho nhân viên đá banh ở cuối tuần, hoặc là lâu lâu khoảng tầm 1 tháng 2 tháng thì chị sẽ tổ chức là một cái buổi tiệc tại rạp, mua đồ ăn về rồi xong rồi cho các bạn cùng nhân viên cùng ăn, xong rồi ngồi nói chuyện chia sẻ với nhau. Hoặc là chị có thường kiểu sau mỗi dịp lễ là thường tính chất dịch vụ là mỗi dịp lễ sẽ làm công việc rất là nhiều. Sau mỗi dịp lễ thì chị sẽ cho nhân viên một cái khoảng thời gian nó nghỉ ngơi, có nghĩa là công việc nó sẽ giảm xuống để cho có tổ chức những buổi đi chơi hoặc là những buổi đi uống nước, có thể uống một chút bia vào cuối tuần để cho các bạn cảm thấy có thể thoải mái hơn. Với lại ra ngoài thì các bạn có thể chia sẻ vui vẻ với nhau hơn, kiểu có thể là có thể tìm hiểu cũng như là đoàn kết với nhau nhiều hơn. Dạ. Dạ, cảm ơn chị cũng đã dành thời gian để chia sẻ với em về những kinh nghiệm của chị. Em cũng chúc chị có nhiều sức khỏe và thành công trong công việc. Dạ, chị chúc em thì hoàn thành môn học thật tốt. Dạ, cảm ơn chị.